Chào các bạn, quay lại với kênh Hùng Anh DIY các bạn ha. Thì cái video hôm nay mình muốn giới thiệu với các bạn một cái function rất là quan trọng của khi mình sử dụng cái Arduino để mình lập trình cho hệ thống điều khiển các bạn. Thì bữa nay cái tiêu đề là interrupt, nó gọi là ngắt mà phía ngoài. Có nghĩa là trong trường hợp như các bạn cũng lập trình đó, các bạn cũng có thể biết rằng đối với những cái hệ thống mà nó có những cái nút tắt khẩn cấp chẳng hạn, khi mà mình đụng vô cái nút tắt đó thì nó sẽ dừng khẩn cấp hoặc là nó làm một cái tác vụ gì quan trọng các bạn. Thí dụ như một con robot lau nhà nó đang chạy thì nó gặp một số cái chướng ngại vậy thì nó dừng lại, nhưng mà không phải bằng cái software lập trình ở bên trong, mà nó bằng một cái nút nhấn bên ngoài hoặc là một cái sensor gì bên ngoài. Nó sẽ bảo đảm an toàn về cái vấn đề cơ các bạn, cho đó nó gọi là ngắt ngoài, đó là tiếng Việt, còn tiếng Anh nó gọi là interrupt. Thì đối với Arduino thì nó cũng không khác gì những cái bộ điều khiển khác, thì nó có một cái function gọi là ngắt ngoài. Thì ở đây mình có một cái chương trình mình viết rất là đơn giản. Thì cái Arduino này nó điều khiển cho cái động cơ nó đang quay liên tục vậy nè, nó làm một cái thao tác cái nhiệm vụ gì đó. Thì ở đây mình có thêm một cái nút nhấn, thì mình xài nút nhấn quay cùng nữa các bạn. Đây có 5 nút thì mình xài nút quay cùng, cái bạn bấm thì cái động cơ nó sẽ dừng. Nó dừng là dừng do cái tác động bên ngoài của cái interrupt luôn, chứ không phải là do software ngắt nó. Thì cái đó gọi là interrupt, ngắt ngoài. Thì buông ra nó chạy tiếp các bạn ha. Rồi bây giờ bắt đầu mình lên máy để mà mình hướng dẫn các bạn là cái cách mà lập trình, và mình sẽ cho các bạn biết một số cái thông tin cũng như là cái cú pháp của cái lệnh này. Rồi thì bắt đầu mình đi tới cái phần lý thuyết chút xíu nha các bạn. Thì đối với interrupt thì mình dùng để thực hiện là những cái tác vụ ưu tiên khi mà có một nút nhấn hay là một cái sensor gì nó gửi về Arduino. Thì cái tác vụ đó sẽ được ưu tiên làm trước, và tất cả những cái tác vụ software nằm bên trong cái Arduino nó sẽ được dừng lại các bạn. Thì nó sẽ ưu tiên số 1 nó còn hơn cả cái delay hoặc là millis mà ở video trước mà đã nói về cái millis rồi ha các bạn. Rồi ở đây thì mình nói một chút về cái phần hardware cũng như về cái cú pháp đó các bạn. Thì cái interrupt này nó có ở trong tất cả các bo và điều khiển của Arduino. Thì nó có là một số cái interrupt các bạn, để mình chuyển thành cái laser đi. Thì ví dụ như nó có thể là có từ 0, 1, 2, 3, 4 hoặc 5 cái interrupt. Ví dụ như con Arduino, cái bo Arduino thì nó có hai interrupt 0 và 1 thôi các bạn, và nó ở trên số 2, số 3. Khi mình tác động vô trên số 2, số 3 thì nó sẽ có được cái interrupt 0 hoặc 1. Nếu mà mình xài cái cú pháp của interrupt thì ở Arduino phải đấu với trên 2 và trên 3 vậy đó các bạn ha. Còn đối với con Mega thì nó có đúng 6 cái con interrupt từ 0 đến 5 các bạn ha, là 6 interrupt. Rồi đối với con Leonardo này thì nó có 5 interrupt. Thì mình xài từ Uno thì mình có 2 chân thôi, hai cái ngắt ngoài thôi. Thì bây giờ cái cú pháp mình viết thì mình cũng viết là attack interrupt. Cái lệnh mình viết vậy, và phía trong đây nó có 3 cái biến số. Thứ nhất là mình phải cho nó biết là interrupt mấy. Ví dụ như bây giờ như cái mạch này của mình mạch hình này thì mình đấu về chân số 2 các bạn, trên Arduino thì nó gọi là interrupt 0 đó, thì mình sẽ điền vô cái chỗ interrupt là số 0 nha các bạn. Mà nếu mà mình đấu vô chân số 3 thì mình sẽ để là interrupt 1, số 1 ở đây. Còn cái chữ ESR này là cái chương trình con mà nó gọi rồi nó chạy ha. Còn cái mode này là gọi là nút cái trạng thái là lôi ha các bạn. Ví dụ như mình cái nút mà nhấn thì mình là mình tác động ở mức 0 thì mình để 0 đó, là mình để lô 0 hoặc lô, nó đều hiểu hết rồi. Hoặc là mình có thể là tác động ở cái cạnh lên và cạnh xuống của cái xung cũng được các bạn. Thì mình để rising hoặc falling các bạn. Ở đây mình xài ở mức cái chương trình này mình viết ở mức 0 rồi. Mình có một cái chú ý là vậy đó các bạn. Thì phía bên trong cái chương trình con để nó gọi ra mà khi có interrupt tác động thì nó phải không có cái delay trong đó, là delay hoặc là millis các bạn. Thì khi mà có xài hàm ngắt thì ở trong nó không có được chứa hai cái hàm này. Nếu có cái hàm timer và những cái hàm này thì nó sẽ không chạy nó không chạy được cái chương trình ngắt rồi. Mình tắt cái này đi. Rồi bây giờ mình sẽ vào cái chương trình Arduino để mình giải thích cho các bạn. Thì các bạn coi ha. Thì nếu các bạn nào chưa biết cách điều khiển động cơ step thì các bạn coi lại những cái video trước của mình, cái video này. Thì chắc các bạn coi cái chương trình này thì mình xài cái nút nhấn, một cái nút nhấn vào cái chân 2. Tại vì interrupt 0 là ở chân 2.
rồi 3 và 4 giờ buộc cái chân xung và cái chân hướng của cái động cơ step motor thôi. Các bạn coi lại video trước ha. Thì ở đây á thì mình có một cái chương trình gọi là chương trình con á, interrupt. Thì cái lúc mà khi mà interrupt xảy ra thì nó chỉ cho mình cái chữ là interrupt active để mình biết là có interrupt thôi. Thì sau đó là nó set cái chân bull của cái động cơ về không, có nghĩa là lúc đó bằng không thì nó sẽ không có xoay được nữa các bạn ha. Thì đơn giản, rất là đơn giản thôi. Và setup thì như các video trước thì chân đi và chân bull là output, và cái chân cái buông tông á, cái nút nhấn đó thì mình chọn nó ở chế độ là input và bull up, có nghĩa là nó tác động ở mức không các bạn. Rồi sau đó mình đi cái lệnh quan trọng này. Cái lệnh này là cái lệnh attack interrupt, thì các bạn phải viết vậy, và số 0 này là xài interrupt. Số đầu tiên của nó là số interrupt 0. Thì chương trình là chương trình interrupt đó, cái chương trình con interrupt, khi mà có interrupt nó gọi chương trình là nó chạy và nó tác động ở mức 0. Rồi vậy thôi. Còn phía dưới này cái lớp đó là bình thường các bạn. Mình chỉ đọc cái giá trị này để chơi thôi, cái lệnh này để chơi. Mình đọc cái giá trị, mình in ra là coi cái giá trị của nút nhấn đang ở 0 hay 1 vậy thôi. Này là in trên serial thôi. Rồi ở phía dưới chương trình chính thì nó chỉ có, các bạn coi là video thì chỉ có set một cái mấy cái lệnh này là cái lệnh mà để set cái tần số xung kích cho cái động cơ nó chạy thôi nha các bạn ha. Rồi bắt đầu mình đã đao xuống đây rồi, thì các bạn coi đó là khi mình nhấn nút khi mình nhấn nút là cái động cơ nó bị dừng, do ngắt ngoài nó ưu tiên ngắt. Để dù cái chương trình này có chạy về đâu nữa, cái dòng lớp này nó bị văng ra hoàn toàn rồi, nó chỉ chạy cái chương trình cái interrupt phía trong vòng cái interrupt này đó. Ví dụ các bạn dùng cái động cơ này kéo cái sợi dây xích đi, cho cái truyền tải sản phẩm này, thì tới một cái khi nào mà nó có một cái lệnh nào, ví dụ bị sản phẩm bị kẹt hay là gì đó, nó đưa cái tín hiệu về luôn rồi, nó lóc đứng về luôn, nó cảnh báo đó, để cho mình cái chữ interrupt này bị active, thì mình đi mình điều chỉnh, và sau đó mình cho cái hệ thống chạy lại, thì cái tín hiệu mà interrupt nó hết thì bắt đầu nó chạy lại bình thường các bạn ha. Đó thì cái này là cái giới thiệu của mình về interrupt. Thì sau cái video interrupt mình sẽ có rất là nhiều dự án để mà sử dụng interrupt để thiết kế mạch. Rồi mình xin cảm ơn và xin hết.